chào mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube của Noli. Trong bài học ngày hôm nay, Noli sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để chúng ta móc mũi đơn X. Đầu tiên, các bạn cần chuẩn bị cho Noli một cuộn len sợi và một cây kim móc phù hợp với sợi len đó. Các bạn sẽ gây cho Noli một chuỗi dây móc xích gồm 30 mũi. Sau khi tạo xong được một chuỗi móc xích gồm 30 mũi, chúng ta sẽ nối mũi cuối cùng với mũi đầu tiên lại. Các bạn sẽ cầm len như thế này. Sau đó chúng ta quay, trượt mũi vào chân đầu tiên. Rồi các bạn sẽ móc một mũi trượt đi qua 2 vòng tròn trên kim. Như vậy là chúng ta đã nối được chuỗi móc xích này trở thành một vòng tròn. Bây giờ các bạn sẽ lên một mũi móc xích nữa. Đây chính là chiều cao của mũi đơn. Bình thường đối với các bạn sử dụng mũi đơn V là chúng ta sẽ móc như sau. Các bạn sẽ đâm kim này, đi len từ dưới, lấy len qua, kéo lên. Nhưng mà đối với các bạn móc mũi đơn X thì các bạn chú ý quan sát. Chúng ta sẽ đâm kim vào vòng tròn, sau đó quay kim lên bên trên của sợi dây, rồi kéo len qua chân móc. Sau đó thì cũng đi qua 2 vòng tròn trên kim như bình thường. Mình sẽ thực hiện lại cho các bạn quan sát. Chúng ta sẽ đâm kim này, kéo len lên, đi qua 2 vòng tròn trên kim. Ở hàng thứ nhất thì chúng ta hơi khó quan sát. Bây giờ các bạn sẽ thực hiện như vậy cho đến hết hàng. Và mình sẽ tiếp tục móc cho các bạn hàng thứ hai thì để chúng ta dễ dàng quan sát mũi đơn X hơn nhé. Tới cuối hàng, các bạn sẽ trượt mũi và kết thúc hàng thứ nhất. Đây, các bạn có thể thấy là sau khi mình móc xong hàng thứ nhất thì các bạn sẽ quan sát được mũi chữ X rõ hơn. Bây giờ mình tiếp tục thực hiện hàng thứ hai. Các bạn sẽ lên cho mình một mũi móc xích để làm chiều cao của mũi đơn. Ở chân của mũi móc xích này, chúng ta sẽ đâm kim vào này, kéo lên, đi qua 2 vòng tròn trên kim. Để tạo mũi đơn X mà nổi hơn thì mình chỉ các bạn một mẹo nho nhỏ. Đấy là khi các bạn đâm kim xuống này, lấy len lên này, thì chúng ta kéo cái sợi len lên. Chứ các bạn đừng nên lấy như này rồi chúng ta đi qua luôn, thì cái mũi móc X nó sẽ không được nổi. Chúng ta sẽ đâm kim vào này, kéo lên này, thì chúng ta phải kéo cái len cho nó lên hẳn như thế này này. Sau đó thì chúng ta mới đi qua, thì cái phần chữ X nó sẽ nổi hơn. Như vậy là sau khi các bạn móc liên tiếp các hàng mũi đơn X như thế này thì mình có thể tổng kết lại như sau. Đây là mũi đơn X này. Thì các bạn sẽ quan sát được là mũi đơn X ở trên bề mặt của mũi móc sẽ có 2 sợi dây vắt qua chéo nhau như thế này, tạo nên được hình chữ X.
Và cách để tạo ra mũi X là các bạn sẽ đâm kim xuống và chúng ta sẽ đặt cái kim móc này ở bên trên của sợi len. Thay vì là mũi đơn V thì các bạn sẽ để ở bên dưới như thế này. Thì với mũi đơn X chúng ta sẽ vòng kim kéo qua, sau đó thì đi qua kim bình thường. Thì chúng ta sẽ luôn luôn tạo được mũi X ở trên bề mặt sản phẩm. Noli chúc các bạn thành công nhé. Đừng quên ấn like và subscribe kênh YouTube của Noli Handmade. Bấm vào biểu tượng quả chuông để là người sớm nhất xem được video mới nhất của Noli. Bye!